Chào mừng các bạn đã trở lại với kênh Góp nhặt kiến thức. Hôm nay Như xin giới thiệu với các bạn về một đề tài tâm linh. Tâm linh là một khái niệm rộng, thay đổi tùy theo hoàn cảnh và thay đổi tùy theo góc nhìn của mỗi người. Ngoài ra, tâm linh còn có những hiện tượng kỳ bí nằm ngoài phạm vi hiểu biết thông thường của chúng ta, như là ngoại cảm, thần giao cách cảm, linh đồng, ma nhập, mộng du, bóng đè, vân vân. Tâm linh còn là một hiện tượng tinh thần đặc trưng ở con người, biểu hiện ở một số người như là họ có giác quan thứ 6, họ có linh tính trước một hiểm họa nào đó. Hiểu đơn giản là điềm báo trước là một trong những hiện tượng bí ẩn mà khoa học hiện đại chưa hề có câu giải đáp thỏa đáng. Hôm nay Như xin giới thiệu với các bạn một đoạn ghi âm đã được cho phép của gia đình người em bạn. Họ đã kể lại câu chuyện tâm linh giữa cái sống và sự chết trong chuyến đi du lịch Peru. Đây là câu chuyện của họ. Chị, em gọi em nói chị. Rồi. Em mới gửi cái hình con đăng ký, chị thấy không? Thấy rồi. Chị thấy nó không? Chị thương á. Em thấy cái đó đâu có gì, tự nhiên ổng ghi cái em thấy em đâu biết ổng ghi qua lợi với chị đâu. Cái đó là cái sự quan tâm duy nhất của ổng á, ông sức khỏe của Điếu, cái đời cuộc sống của Điếu. Cái sự là ổng quan tâm hết sức mình ổng luôn, ổng thương Điếu quá trời luôn á. Em không biết ổng quan tâm hay là ổng thích nói chuyện, em cũng biết nữa. Không có đâu, ổng quan tâm. Em đâu có biết ổng qua lại với chuyện gì đâu. Tự nhiên hồi em thấy ổng cười, cái em giật lại cái em đọc. Ổng thương Điếu nhiều quá trời luôn á, phải công nhận là ổng thương quá trời. Nhưng mà nói chung em không có giận ổng là tại vì ổng ghi cho chị, ổng biết, ổng không ghi cho người khác đâu chị. Nhưng mà lý do tại sao vậy? Cái đó là em biết, nếu mà ổng biết em mà ổng mà biên cho người khác là em la ổng rồi. Nhưng mà lúc đó Điếu bị cái gì vậy? Cái này cái chuyện nếu mà nói ra làm như là, nếu mà nói mà ngồi sao em mém chết đó chị, coi như em chết rồi em sống trở lại, đó là em nghiệm ra hình như là em phải tự đây, nó khiến em đi qua tới bên nước Peru để em trả cái nghiệp của em. Chết là tại sao? Để em kể, nếu mà nói là phải nói từ đầu, nó dài lắm, cái cốt chuyện nó làm như nó có sắp cho chồng chị. Nếu mà ngồi mà suy nghĩ kỹ làm như nó có sắp á, nó có sắp sẵn cho em đi cái con đường đó. Em nói chị nghe, chị có thời gian không? Nếu phải cái này nó sẽ là dài lắm. Có, chị có thời gian nè. Nhưng mà hồi mà em bị đó thì em không có biết. Đó, hồi mà em chỉ biết cái cảm giác của em thôi. Còn cái mà cảm giác của ổng lúc đó em bất tỉnh, em đâu có biết cảm giác của ổng sao. Đó, hồi mà em tỉnh rồi đó, ổng mới kể là cái cảm giác của ổng đó, rồi em với ổng hai người nhập lợi so ra mới hiểu được là cái vậy, chị hiểu không? Đó là nói chung là vậy nè. Em với ổng á, em coi em còn, em với ổng á là mỗi năm á là dự định á đi ra khỏi nước Mỹ một lần. Cái ngày mà đám cưới của tụi em năm nào cũng đi á, giống như tụi em qua Mễ ha, tụi em đi qua Ý hay đâu á, nói chung là ra nước ngoài đó một lần, một năm chỉ đi một lần thôi, kỷ niệm ngày cưới thôi. Rồi cái năm này nè là cái đợt đi Peru á là tụi em tính đi giống như mà đi qua Trung Quốc. Rồi cuối cùng á Trung Quốc á, bị dịch á, nó không có cho vô. Rồi cái tụi em tính đi cái nước khác nữa. Nói chung á là dự định đi mấy nước nhưng mà bị Covid cho nên không có cho vô. Rồi cuối cùng á ổng suy nghĩ sao, ổng mò trên mạng sao thì em không biết, cuối cùng Peru nó lại cho vô. Cho nên em với ổng đi, nhưng mà cái đó là hoài ý kiến, tụi em không bao giờ nghĩ đi tụi em đi Peru hết trơn á. Đó, nhưng mà bây giờ giống như không có, ổng tự chọn. Rồi xong rồi tự chọn rồi đi. Rồi em nói chị, ổng chọn một chuyến bay mà đi Peru đó, chỉ có 2 chuyến bay một ngày thôi à chị. Chỉ có 2 chuyến bay thôi. Mới đầu ổng mua chuyến bay thứ nhất, mà cái chuyến bay thứ nhất á, nó cách với chuyến bay thứ hai có 45 phút rồi chị. Có 45 phút thôi. Chuyến trước với chuyến sau nó xê xích nhau chỉ có 45 phút thôi, là một ngày chỉ có 2 chuyến thôi. Rồi cái ổng mua chuyến thứ nhất, mà cái chuyến thứ nhất á, nếu mà chị ra sân bay rồi đó
cũng trong vòng có 45 phút á, là chị lên máy bay. Nhưng mà ra sân bay ha, chị check hành lý, chị check in, check cái này cái kia xong rồi đó, rồi chị phải đi xe đi qua cái đường hầm rồi mới tới cái sân bay. Mới đầu là ổng mua cái đó, ổng mua gần tới ngày cuối cùng luôn. Ổng chợt ổng nghĩ sao em không hiểu, là cái đầu ổng nghĩ sao thì em không biết. Rồi cái ổng mới đổi chuyến bay, tại vì ổng nói là cách có 45 phút rồi chị. Ổng sợ không kịp, chị hiểu không? Ổng sợ không kịp, ổng check in không được, rồi phải đi qua cái đường hầm mà mới tới sân bay, có 45 phút rồi. Cho nên ổng sợ không kịp, ổng lại đổi chuyến bay, ổng đổi qua cái chuyến thứ hai. Chị hiểu ý em nói chưa? Rồi, hiểu rồi ha. Ổng đổi qua cái chuyến thứ hai, rồi xong rồi á, em không biết á, cái em nói ủa sao thấy nó lủng củng quá ha. Cái ông nói hơi lủng củng vậy không sao đâu chị, rồi rằng tới ngày đi nữa chị. Rồi sau cái đầu ổng tự nhiên ổng nói một sáng tự nhiên ổng giật mình thức dậy, ổng không biết ổng cảm giác cái gì, ổng không hiểu được. Rồi cái còn có cái mắt mấy bữa ổng suy nghĩ sao ổng lại đổi ngược lại cái chuyến thứ nhất. Đó ha, cái xong rồi cái đi ra thứ nhất, cái đi ra sân bay chị, đi ra sân bay có 45 phút là máy bay nó bay, mà vác hành lý đồ vô là chị nghĩ hết nhiêu giờ rồi. Cái qua đó cái tới điền đơn chị, điền đơn mà ổng nghĩ là điền đơn dễ lắm, tại nào giờ ổng đi thì cứ vẹt vô thì điền, mà ai ngờ á cái đợt này cái đơn của nó là cái đơn của tiếng của người Peru chị. Ổng đâu có hiểu đâu mà điền, rồi không hiểu điền mò cái lấy cái điện thoại đó chị, mà dịch từ cái tiếng Anh rồi qua cái tiếng của nước nó, dịch nhưng mà chị biết dịch trên mạng nó đâu có chính xác đâu chị. Có câu trúng rồi cái câu không trúng, rồi cái chị điền gần hết cái đơn trúng, cái tự nhiên có một câu nó chặt, cái tự nhiên nó xóa hết, nó bắt chị điền lại từ đầu. Cái làm riết cái máy bay nó gần bay luôn á chị, mà cái đơn điền chưa có xong, mà chị vô nước nó cái điền đơn không xong nó đâu có chị vô đâu. Rồi xong rồi cái ổng thấy quýnh đuốc quá, cái ổng kêu mấy cái người mà làm việc ở chổng lỡ phụ ổng. Chị có nghĩ không, 3-4 người phụ ổng luôn, công nhân viên ở chổng phụ luôn, đến nỗi mê đi chờ nó ra nó phụ ổng luôn. Chuyến bay còn có 15 phút nữa cắt cánh rồi mà điền hoài điền không được, điền không được. Xong rồi cái cuối cùng á chuyến bay nó bị hủy hên chị. Nếu mà ổng mà chọn cái chuyến bay sau là coi như em mắc luôn, tại ngày đó có 2 chuyến là tỷ ổng hên một cái là ổng đổi ngược lại chuyến đầu, cho nên còn một cái chuyến sau. Là chị nghĩ xui mà hên. Rồi cái tự nhiên em ngồi cái em cảm giác lủng củng quá, cái em nói không lẽ có linh tính gì ta, sao hồi nào giờ đi đâu có bao giờ mà cái kiểu kỳ cục mà giờ vậy. Cái tự nhiên ổng điền cái chuyến sau nữa, cũng 45 phút nữa sẽ lên máy bay. Rồi cái mấy người trong trong sân bay cũng tiếp tục ra phụ ổng điền cái đơn nữa chị. Nhiều người lỗ phụ lắm, mê chào phụ. Mà chị nghĩ cái chuyến thứ nhất là bị mắc rồi, cái chuyến thứ hai vẫn tiếp tục điền mà điền vẫn không được luôn chị. Còn có 5-10 phút nữa máy bay nó cắt cánh lần chuyến bay thứ hai là coi như chị mắc luôn đó. Mà chị đã đặt khách sạn, đặt cái này kia coi như là máy bay rồi là coi như mắc hết phải không. Nhưng mà còn 10-15 phút nữa mà vẫn điền cũng không được luôn, coi như là gần 2 tiếng đồng hồ điền đơn mà điền không xong đó. Cái em mới ngồi em suy nghĩ, em mới không biết có linh tính gì không, tại sao mà nó trục trặc cái kiểu kỳ quá. Em trong bụng em thì em nghĩ là sẽ có chuyện, em có linh tính là sẽ có chuyện, nhưng mà trong bụng em nghĩ ủa có chuyện gì ta, chắc là giống như đi rồi bị Covid đó chị. Em nghĩ chắc đi rồi mình bị Covid quá rồi bị kẹt ở bển hay cái gì, trong bụng em nghĩ vậy thôi. Nhưng mà em biết chắc sẽ có cái gì xảy ra, nhưng mà em đoán là em chỉ đoán cái vụ đó thôi. Cái em vừa đi em vừa nguyện, em nói với Đức Phật với trời, nếu mà cái chuyến bay này đi mà không suông á, chỉ còn có 15 phút nữa máy bay nó sẽ đi đó, cho em mắc cái chuyến bay luôn, coi như là em mắc đi, em không muốn đi. Nếu mà có chuyện gì xảy ra coi như em mất tiền đi, còn nếu mà có thể mà suôn sẻ đó thì cho em hên em đi kịp chuyến bay. Chị em vừa nói vậy xong á chị, ổng với mấy người kia bấm kêu bằng bấm bậy bạ luôn á chị, tại hết biết đường điền thì cũng như hên xui thôi á. Không biết ông bấm sao mà nó linh một cái là tự nhiên nó vô, coi như là em với ổng được người ta nhận đó chị. Chị biết không,
cái thằng mà ở trong sân bay á, nó đang vô hành lý người ta, nó đang làm giấy đơn người ta mà nó đình lỡ hết, tại nó làm cho ông xã em trước, tại nó biết ổng đã bị trễ hết một chuyến rồi. Bây giờ cái chuyến bay của ổng còn có 5-10 phút nữa đó là bay, cho nên nó đình lỡ hết, nó làm cho ổng trước. Em với ổng hai đứa xách cái vali mà vừa đi vừa chạy. Em với ổng là cái người cuối cùng mà ở trên sân bay mà nó kêu tên để vô để đóng cửa đó, là em với ổng chạy. Thì cái đúng là coi như cũng một cái hên ha, xui mà hên. Nếu mà ổng để cái chuyến bye bye thứ hai là coi như em mắc trọn vẹn. Ổng tự nhiên ổng đổi là cái chuyến thứ nhất, dù sao còn được 45 phút điền đơn mà mình chạy vô là cái người cuối cùng đó. Em với ổng chạy đi, rồi đi qua bên đó chơi. Nói chung là chơi chắc không biết 1 tuần 8 bữa hay gì. Nói chung là em đi là bốn cái trip người ta dắt mình đi á chị, 4 chỗ. Nhưng mà mình đi khúc nào thì có người ra rước mình, rồi người ta đón mình, rồi người ta chở mình đi, rồi tới khách sạn ví dụ vậy, tới đâu người ta chỉ từng khúc rất là kỹ lưỡng luôn. Mà rồi tới đó đi đó, nói chung cái chuyến này của ổng đi đó chị là ở kêu bằng ở sạch sẽ, ở gọn gàng, ở khách sạn mà 5 sao không á chị, thấy rất là an toàn luôn. Đến nỗi mà an toàn thì an toàn, mặc dù đi ra nước ngoài thiệt nhưng mà rất là an toàn. Rồi em với ổng đi xong rồi cái cũng chơi nhiều chuyến lắm, chỉ còn có một cái chuyến chót thôi. Là em nói mới đầu á, là mình lên núi á, chỉ có khoảng 12 feet, thì ở đó thì khoảng 3 ngày 4 ngày. Xong rồi á, nó cho mình ở đó đó chị, để quen với cái khí hậu ở đó, tại tới 12 feet lần chị. Nó cho mình quen dần dần chứ nó không có dắt mình lên núi cao liền một lượt, tại vì mình sẽ không có đủ giống như oxy hay là không có trọng lượng, cho nên nó để mình ở đó 3 ngày cho mình quen hơi dần dần. Rồi 4 ngày sau, 5 ngày sau nó mới cho mình lên cao hơn, coi như là 13.000 feet đó. Là cái chuyến đi chuối của em là 13.000 feet đó. Lên tới đó em nói với chị không có đủ không khí, mà phải, em nói chị phải lấy cái lá, mà cái lá của xì ke để mà ngậm đó. Rồi thậm chí mà em phải nhai luôn, nhai giống như mình nhai chầu, mình dắt cái nước ra để mình uống đó. Mà kêu bằng chị uống giống như chị không uống nước, chị uống cái đó coi như trừ luôn á, thế nước luôn á. Rồi mà công nhận thiệt, 3 bữa đầu á mình bị nặng, tự nhiên qua 3 bữa sau á làm như con người mình nó bớt, nó hơi quen á chị, nó hơi quen dần rồi đó. Rồi em với ổng mới đi chơi. Mà em nói chị cái ngày đó trước đó một ngày, cái ngày đó là em đi chơi cũng khoảng 4 bữa rồi. Cái bữa thứ 5 đi, cái bữa thứ 5 xong đi, ổng dắt em vô cái miệt mà nó xa, em nói chị xa mà kêu bằng không có lối để đi luôn, nó xa mà xa, em hung hút luôn á, tận cùng luôn á. Cái người chẳng kêu người thượng luôn, em còn có nhiều hình lắm, người thượng luôn á, người mà người ta sống mà đi đến, em nói chị đến bây giờ mà vẫn còn, mà mỗi lần mà trồng trọt đồ phải cúng quải giống như hồi xưa vậy, nó ở vậy đó. Rồi em thấy ha, trời ơi, đất của nó mà khô khan, thiệt là khô khan mà cằn cỗi lắm. Một đứa trẻ mà nó ốm nhô ốm nhách á, mà nó ở trần nó đi, nó đen thui á, mà nó chỉ dắt theo con lừa đi, còn mấy nó chăn một bầy cừu bầy gì đó. Cái chị thấy giống như trong phim vậy, chị không có tưởng tượng được, thấy nó buồn mà nó khổ lắm, nó cực lắm, thấy tội lắm kìa. Rồi nó dắt em đi mút xa ở trong đó, những cái người mà còn sống cái thời mà xa xưa đó, thì đó em vô đó em có ở lại, em ăn cơm ở trong đó một lần, nó nấu theo cái kiểu người xưa, ăn cơm một lần. Mà em nói chị nè, em cảm nhận được nè, tự nhiên em vô đó em thấy có một con lừa, tự nhiên nó gặp em, cái nó đi lỡ em liền chị. Nó lỡ em á, tới bây giờ em vẫn còn nhớ đó, em nghĩ là em trả nghiệp với nó đó chị. Nó dùi cái đầu nó vô mình em hả, chị không nghĩ. Tự nhiên em vô nó dùi, nó theo em mà cái kiểu mà giống như đứa trẻ mà dùi trong lòng người mẹ luôn đó. Nó dùi trong người em mà cái kiểu kỳ lắm. Lúc đó là em cảm thấy nó hơi kỳ rồi, em cảm thấy con lừa này nó hơi kỳ. Nhưng mà em thấy nó
Em thấy nó giống như lông lá của nó giống như nó ở trong quê, rồi cỏ đồ gom trên người nó, rồi bụi bặm dính đầy người nó, lông lá đầy người đó. Mà dòm nó ở trên đồi núi khô khan á, em dòm nó em tự nhiên em thấy tội lắm. Em gờ nó mà tự nhiên nó đi theo em luôn. Nó đi em, chị có nghĩ không? Em mới nghiệm chị. Em đi một bước nó đi một bước chị. Em giả bộ em đứng lại nó đứng lại, em thụt lùi nó thụt lùi. Rồi nó dựa vô mình em luôn. Đến nỗi mà những người ở trỏng á chị, một hồi người ta phải kéo nó đi mà nó không muốn đi mới kéo nó đi. Mà tự nhiên em thấy con lừa đó làm sao, nhưng mà em cảm nhận được cái con lừa đó nó có một cái gì khác em không biết. Đó, xong rồi cái qua một bữa sau bắt đầu á em cũng đi chơi thêm một ngày nữa. Xong rồi tối bữa đó đi về cái khách sạn, ăn trong khách sạn không nha chị. Em với ổng kỹ lắm, không có uống nước ở ngoài. Ăn là ăn đồ khách sạn, không có ăn hàng rong. Nước là uống nước trong chai. Người ta mà gót nước lên trong cái ly là em không uống. Em chỉ mua uống nước còn khóa lại trong chai em uống thôi. Em rất là kỹ luôn. Xong rồi cái vô cái nhà hàng đó, nhà hàng kêu bằng sang trọng đó, chứ không phải ấy. Nó đem thức ăn lên cho ăn. Rồi tự nhiên em thấy trong đó nó có một món giống như mì xào cà ri. Mà từ hồi đó qua bển ăn đồ của nó không mà sao cái món này nó có ghi là giống như mì xào cà ri. Cái ông xã em ổng mới, mà lúc đó là ổng kêu đủ rồi chị, ổng kêu ăn là dư rồi, mà tự nhiên ổng đứng ổng đọc cái menu, sao ổng nói sao có cái mì xào cà ri, tựa cái món của nước mày quá, thôi kêu thêm món này. Em mới nói với ổng là đừng có kêu nữa, tại vì ăn không hết mày kêu làm gì. Ổng mới nói với em á, kệ nó ăn không hết cũng không sao, lâu lâu mình đi chơi chứ không phải là mình sang mỗi ngày, đại khái là ổng nói vậy đó. Rồi em nói thôi muốn làm vui ổng thì ổng muốn order thì ổng order ra cái món đó, là cái món mà đáng lẽ không order đó. Xong order xong tự nhiên em bỏ trong miệng em cảm giác nó kỳ lắm chị. Em không hiểu, nó kỳ, nó không có bình thường giống như những món ăn khác. Mà em bóc thử, em đếm rồi em múc thêm em ăn, tại vì em thấy sao mà nó kỳ cục quá, nó kỳ một cái gì lạ lắm. Cái em mới đẩy cái dĩa mì đó cho ổng. Em nói ổng ăn thử đi, làm như nó có hơi cái gì hơi kỳ kỳ. Ổng cũng bóc vô miệng ổng ăn. Ổng nói công nhận ha, sao nó kỳ quá, thôi bỏ nó qua một bên đi. Rồi em bỏ qua một bên. Em ăn cái đó xong, cái đất mà em ăn là chị là khoảng 8-9 giờ tối. 8-9 giờ tối rồi để về ngủ luôn đó. Xong cái em về em ngủ. Là qua bữa mai á, qua sáng mai á, là em còn một cái tour đi cuối cùng đó. Là ngày mai á, cái tour đó đi cuối cùng. Rồi xong rồi chiều á, coi như chiều á là em về trở lại cái chỗ cũ của em, cái chỗ mà ở 3 ngày á chị. Là ở dưới thấp hơn đó. Là cái bữa đó mà nếu em đi xong đó, em đi xong là buổi sáng em đi nửa ngày thôi, tại cái ngày cuối là dự định là đi nửa ngày, còn nửa ngày ban chiều á là vòng lại cái chỗ mà ở 3 ngày á, là cái chỗ mà thấp hơn á, đất nó là 12.000 feet, còn cái kia nó 12.000 feet, cái kia nó hơn 1.000 feet là 13.000 feet. Đó là vòng lại cái chỗ cũ để ngày mai á, đón xe đi chở ngược về Hoa Kỳ này ha. Cái bữa đó là ban đêm tự nhiên khoảng 3 giờ sáng em bị đau bụng. Em vô cầu ngồi, em bị tiêu chảy. Rồi em nói là em biết chắc là em ăn đồ trúng rồi đó, em ăn đồ trúng. Cái em mới nói với ông xã em nói chết rồi, em bị ăn trúng đồ rồi. Em nghĩ là cái tô mì ngày hôm qua, tại vì em ăn là em thấy kỳ rồi. Cái ổng mới nói thôi để ổng đi ra mấy cái quầy pharmacy á chị, là mua cái thuốc mà giống như cầm tiêu chảy cho em đó. Mà ổng đâu có biết tiếng, mình đi nước ngoài mà, thì mình ra mình chỉ tay chỉ này kia thì mình mua đó. Ổng mới đi ra ổng mua về cho em uống. Nhưng mà em uống vô nó không có cảm nhận gì hết. Cái bắt đầu nó càng ngày càng nặng. Nó nặng. Chị nghĩ nó giặt em không? Nó giặt em đến nỗi mà tiêu chảy, trời ơi, như nước mà trên suối mà chảy vậy đó. Mà trong người em nhỏ xíu vậy, không có chứa được bao nhiêu nước, mà em không biết có nước đâu mà nó có, mà nó trào ra hết luôn. Mà chỉ biết mỗi lần á mà nó trào ra là nó quặn em xỉu đó.
Em xỉu giống như mình bất tỉnh chút xíu rồi mình tỉnh dậy, rồi mình tối hù rồi mình tỉnh dậy, cứ vậy hoài đó. Em mới nói ổng là thôi em cảm nhận là em bị nặng quá rồi, chắc là nặng á. Em nói ổng vậy thôi, cái ổng nói thôi, mà em nói chắc không sao, tại hồi xưa giờ mà em bệnh thì nó cũng dễ hết lắm. Nói chung em ít có bị bệnh lắm chị, yếu thì có nhưng mà ít có bị bệnh lắm. Em mới nói ổng thôi đi thì gắng tranh thủ về sớm một chút xíu, tại vì em đi theo cái tour mà cái kêu mà cái người mà giống như cái tour dắt của mình em chứ không phải em đi rồi chị, không có đi với người khác. Cho nên chị muốn đi nhiều chị đi nhiều, chị muốn đi ít thì chị đi ít, chị muốn về sớm hay gì cũng được, tại vì cái tour mà giống như cá nhân á chị. Đó em mới nói với ổng là thôi đi rồi dạ tỷ tranh thủ về sớm một chút, còn em có điện thoại có gì em kêu. Em nói ổng vậy đó, cái ổng suy nghĩ sao, ổng nói thôi chẳng thà ổng bỏ, ổng không đi. Đó rồi ổng ở nhà với em, nhưng mà cuối cùng nó giặt em quá chừng, nó giặt em tới tơ tả mà em nói rồi em bắt đầu em xỉu rồi, em cảm nhận được. Em nói bắt đầu em xỉu là bắt đầu em buông tay là em té đó, rồi em xỉu hồi rồi em tỉnh dậy cứ vậy hoài, rồi nó làm em mệt, thiệt là mệt luôn. Đó rồi cái ổng mới biết là em bị nặng quá, cái ổng mới đi kêu xe là tại vì nó hẹn mấy giờ là nó chở em trở về đó, chờ cái xe đó kêu nó trở về. Mà chị biết không, từ trên núi đi xuống dưới đất bằng thôi đó chị là 2 tiếng đồng hồ. 2 tiếng đồng hồ mà nó chạy đường thẳng đó, còn cái này đường mà nó cong, mà em nói chị, núi mà núi này là núi chọc chờ đó, chọc chờ luôn đó, chứ không phải núi nhẹ thấp như mình đâu, núi chọc chờ luôn. Chạy xung quanh là rễ cây với núi đá không, nó cà lưng tưng cái xe nó chạy đâu có mau được đâu, nó phải chạy từ từ chứ không có chạy được. Kéo dài là cầu gần 3 tiếng đồng hồ mới xuống tới dưới đất thôi, đất bằng thôi, nó chưa đất bằng chứ cũng không hẳn đất bằng nữa, nhưng mà ý từ đỉnh núi mà xuống, tại vì em lên tới đỉnh núi xuống. Mà chị biết không, nước nó muốn ra cỡ nào em cho nó ra luôn, tại coi như hết biết rồi, hết biết. Mà em không nghe được luôn á, tiếng còn tiếng mắt, có khi em nghe được, có khi em không nghe được, mà em chỉ cảm nhận được á, mỗi lần mà nó tưng á là em muốn ói, mà ói không được, nó làm mệt em vậy á. Xe chạy xuống đó chị nghĩ coi 3 tiếng đồng hồ, 4 tiếng đồng hồ, tại vì phải chạy chậm chạy mau chạy không được. Xong rồi từ đó chị phải lên xe lửa nữa, xe lửa đi 2-3 tiếng đồng hồ nữa, rồi từ cái xe lửa đó xuống phải có người ra đón mình, tại hồi đó mình mướn nó ra đón mình, rồi từ đó chạy về tới thành phố, chạy về tới cái khách sạn đó, tại vì thành phố mới có bác sĩ, tại vì ở trên núi không có bác sĩ. Nên chị nghĩ coi, em chạy riết mà em không biết, dù chạy xe, dù đi xe lửa, rồi xuống đây phải đi xe nữa để vô thành phố nữa. Chị nghĩ em đi mà khoảng 2-3 giờ chiều mà tới 7-8 giờ á, em nghĩ 7-8 giờ khuya nó mới tới khách sạn đó, là coi như là nguyên một ngày tờ mờ sáng coi em bị bệnh khoảng 3-4 giờ sáng, mà 3-4 giờ sáng mà em kéo riết mà tới 7-8 giờ chiều đó là chị đếm lên mấy tiếng. Rồi mà em hồi mà em nằm ở chợ, em nằm ở chợ đó, khi mà tiếng còn tiếng mắt á, thì em nghe cái thằng tài xế á, chắc nó cứ quay, nó hỏi ổng làm sao là em ok không, thì có tiếng nghe được tiếng không đó, rồi ổng nói chắc là em ok thôi, nhưng mà ráng chạy mau đi. Em nghe nó kéo cái cửa kính xuống hay gì không biết, đại khái tiếng còn tiếng mắt là nó chửi, giống như nó chửi người ta, tại vì vô thành phố á, cuối cùng thì đông quá, xe chạy mau cũng không được luôn chị, cho nên nó phải chạy chậm tại xe quá chừng vô thành phố thì nó vậy. Còn ông xã em thì ổng nói khi mà tỉnh rồi, ổng mới nói cái cảm nhận cô lúc đó của ổng giống như ổng không còn biết cái gì nữa. Ổng nghĩ, ổng chỉ nghĩ con đường nào mà kiếm bác sĩ để trị cho em thôi, chứ ổng không có, ổng thấy em nằm đó coi như là em gần chết rồi, nhưng mà ổng nói tự nhiên một cái cảm giác gì đối với ổng không có nghĩ tới, ổng sợ nữa. Ổng chỉ nghĩ ổng nói dòm thấy em mà mỗi lần mà xe tưng một cái giống như em lấy hơi lên á, lúc mà em tỉnh thì ổng kể thôi, giống như tưởng tượng được ngồi kế bên vợ mình á, mà lái từ 2 giờ trưa hay gì đó, mà lái tới 6-7 giờ chiều á, mà con vợ mình nó sắp chết á,
nằm ở trên xe mà hôi hốt á, ổng nói là ổng dòm em á, mỗi lần mà xe tưng giống như em lấy hơi lên á, ổng nói được cảm nhận được cái mà ổng ngồi ổng nhìn em cái kiểu đó không, là lấy hơi lên đó, mà đang ở nước ngoài, ổng không biết tiếng nữa đó, mà ráng chở em đi kiếm bác sĩ, mà xe nó chạy cứ vậy đó. Ổng nói mà lúc đó ổng nói ổng không có nghĩ gì hết, trong đầu ổng chỉ nghĩ một cách làm sao mà kiếm được bác sĩ thôi đó. Rồi chứ ổng không có nghĩ đó, ổng tính nó chết rồi sao này kia nọ hả, là sợ hay gì. Ổng nói là lúc đó ổng chỉ cảm nghĩ làm cái nào phải đi bác sĩ, vô tới khách sạn, là cái khách sạn cũ để nằm đó một đêm để ngày mai bay về đó, là xuống đất, đưa coi như đất bằng rồi đó đó. Vừa vô tới đó chị, em đi đâu nổi, người ta khiêng em á, không có đi luôn. Còn em lúc đó em không có cảm nhận được hai cái vali bự, hai cái vali nhỏ, tại đi đường xa mà, đi ra nước ngoài mà vali cũng bự lắm, em không nghĩ ổng kéo cỡ kiểu nào luôn. Còn mỗi người thì thêm một cái giỏ em là để giấy tờ. Thường em đi với ổng là em giữ giấy tờ không à, tại vì em sợ ổng ẩu, ổng bỏ mắt. Rồi em không biết là ổng khiêng 2-3 cái vali rồi ẵm em đi nữa. Lúc đó em không có nhìn được cái cảnh đó, tại em bất tỉnh, em không biết ổng khiêng ổng kéo cỡ nào, em không biết chị. Rồi mới vô được khách sạn mà nghe ổng nói thì vô tự nhiên ổng nói bên lỗ tai em, nói Điều ơi Điều, tới khách sạn rồi, ráng lên đi nha, có bác sĩ, sẽ có bác sĩ. Tự nhiên em không nghe, mà em nghe chữ gì bác sĩ là em nói ủa, không lẽ ổng trong đầu của mình nghĩ không lẽ là ổng kiếm được bác sĩ rồi thì mình đỡ chị. Nhưng mà em nói cho chị nghe, cái lúc mà em coi như lúc đó là em gần chết á, chị biết trong đầu em nghĩ cái gì không? Lúc mà em đau quá đó, lúc mà nói chung đau thì không đau, như đau thì đau nó quặn mình rón gión, nhưng mà cái mệt đó nó làm cho em suy nghĩ á, em không có sợ chết. Lúc đó em nhận được, em nói nếu mà mệt tự nhiên trong đầu mình nó còn thoáng lên cái ý nghĩ, phải không em, nhưng mà em thoáng lên cái ý nghĩ, em nói thôi mệt cỡ này sống cũng đâu có sướng. Tự nhiên em nói nếu mà vậy chết sướng hơn. Nhưng mà có một cái tự nhiên em không biết lúc đó em nghĩ sao, nhưng mà tự em nghĩ nha, em nói chết cũng được, bây giờ chết, nhưng mà tự nhiên mình nghĩ mình chết đất khách quê người, nhưng mà tới hồi hơi như vậy mình chết cũng được, chỗ nào cũng là chết. Nhưng mà có một cái lúc đó thoáng trong cái đầu em em nói là tức một cái là em chưa có học xong, giống như em học thiền này chị. Em nói tức một cái chưa có học xong, bây giờ lỡ mình chết mình đi đâu. Em chỉ tức có điểm đó, nhưng mà em nói nếu mà bắt buộc chết thì thả cho chết. Tự nhiên em chỉ nói vậy thôi, nhưng mà em chỉ dặn em một cái là em nói tức quá, mình không học tới, bây giờ lỡ mình mắc mình chưa biết mình đi đâu. Cái đó là em không biết em ngủ đúng sao, nhưng mà lúc đó là em suy nghĩ vậy đó. Xong rồi cái về tới khách sạn tự nhiên ổng nói ổng lôi em vô, tự nhiên mới bước vô cửa là em ói ra hết á. Ổng dòm xuống đó, ổng thấy đúng là cái món ăn hôm qua em ăn, những cọng mì nó còn dính lợi, mà em ăn có mấy muỗng ở nhà, cọng mì nó dính lợi. Xong rồi cái ổng mới gọi bác sĩ, cái em lên nó chở em đi, rồi vô, rồi nó mới vô nước biển cái này cái kia nọ, rồi nó mới thử máu á. Trong vòng không biết ổng nói chừng có 1 tiếng đồng hồ là nó biết kết quả đó. Rồi nó thử máu thì nó nói cho em biết là em dính tới 2 loại vi khuẩn. Chị nghĩ là người ta một loại là muốn chết, em tới 2 loại luôn. Một loại là từ thức ăn, một loại là từ con thú. Là coi như em biết là cái con lừa đó là em bị từ cái con lừa với lại cái thức ăn đó. Xong rồi nó vô nước biển, xong rồi cái thì trời ơi, chị biết nó đâm em á. Nó nói nó đâm em sao em đâu hay đâu. Em biết đau nhưng mà mình đâu có cảm giác, đâu có nhúc nhích gì được đâu. Chỉ biết ủa cái gì nó đâm đau. Chị nghĩ một sáng nó bầm cái tay em bầm luôn, tại nó nói là em mất nước nhiều quá đó. Mấy cái ven của em nó teo lại đó, không có đâm có mũi kim vô được. Đó, rồi nó vô nước biển rồi nó chết. Cuối cùng ra em bị 2 cái con vi khuẩn. Rồi là ngày mai em phải đi về, ngày mai 12 giờ trưa là em phải đi về. Mà em nằm bệnh viện đêm đó, mà em nằm bất tỉnh á. Nhưng mà cái đó là em thương nhờ vậy mà em bây giờ em nghĩ em dính với ông xã em chị. Em nhớ là em nằm em bất tỉnh, mà em nói tiếng mắt là coi như mình chưa có chết. Nhưng mà em nghe được á, ổng nói nhỏ bên cái lỗ tai của em, ổng nói Điều ơi mày gán nha, mày tỉnh nha, ráng mạnh lên, nhất định mạnh lên, nhất định vượt qua,
nhất định phải về, nhất định phải về. Rồi ổng nhắc con chó của em á, nó tên Ticker, con Ticker nó nhớ mày lắm, mày phải về, mày phải mạnh lên, làm như nó động viên em á chị. Làm như động viên em. Tự nhiên em cảm nghĩ lúc đó em nghĩ cuối cùng có ai, cuối cùng cũng là thằng chồng mình, nó động viên mình. Lúc mà ổng nói với em á, lúc mà xe mà nó tưng một cái em lấy hơi lên là ở đây ổng dòm rồi. Ổng dòm, nhưng mà ổng nói nhất định không có suy nghĩ, chỉ cái ổng xua đuổi hết mọi cái suy nghĩ xấu trong cái đầu ổng chỉ suy nghĩ tìm cách đi bác sĩ hoặc tìm cách cứu em, không có nghĩ mấy cái vấn đề xấu á chị. Giống như ổng cố không có nghĩ tới cái đó, ổng chỉ nghĩ qua cái khác thôi. Tìm cách cứu em, tìm cách đi bác sĩ. Cho còn nên mấy cái kia ổng không dòm. Cho nên lúc mà đứa bệnh như vậy vô bệnh viện vậy mà ổng cứ ngồi ổng nhìn chung quanh là bệnh viện quá đẹp, quá sạch. Vậy em thương ổng một cái vậy nè, em nói có thể giờ em ở với ổng vĩnh viễn á. Em nhớ là cái giường ổng nằm kế em, hình như ổng bò lên cái bàn của em, cái bàn mà tại vì người bệnh nó nằm cái giường khác chị. Ổng nằm kế bên, ổng nói trong cái lỗ tai của em, ổng nói Điêu mày gắng cố gắng lên nha, bằng mọi cách nào á, mọi giá nào á, tao cõng mày về San Diego, tao cũng cõng mày về. Mày gắng mạnh dạn lên, gắng phấn đấu lên, gắng tỉnh dậy. Nhất là Tích Cờ, con chó em, tại ổng biết em thương nó. Nhất là Tích Cờ nó đang chờ mày ở nhà, không có mày á nó buồn dữ lắm, mày phải về với nó. Tự nhiên em nghe đó, hình như trong tâm em á chị, nước mắt em muốn rơi. Lúc đó mình nằm rồi mà nước mắt mình hình như nó muốn chảy, nghe những lời ông nói mình cảm nghĩ ổng đang động viên mình đó. Em biết là ổng đang động viên mình, cho mình có sức lực để mình tỉnh dậy luôn. Mà cái lúc đó hình như em nghe mà em cảm động, thiếu điều nước mắt em muốn chảy đó. Là lúc đó mình hết biết, mình mệt quá mà mình còn chảy nước mắt đó. Wow. Tự nhiên nó có cái động lực gì em không biết, mà em cảm thấy giống như mình vượt qua được, chị biết không? Đó, tại vì ổng nói nhỏ bên lỗ tai mà em nằm em không hay, mà em cảm giác được làm như ổng leo lên cái giường của em rồi ổng nói nhỏ bên cái lỗ tai em vậy thì phải. Đó, xong rồi sáng dậy rồi em hỏi ổng nói hồi tối ổng có nói vậy phải không? Đó, xong rồi chị bác sĩ nó chết ra em vậy rồi 12 giờ là em phải bay trên ngược về đây, mà em ở trỏng tới 8-9 giờ rồi bác sĩ nó mới lợi. Chị nghĩ còn có mấy tiếng nữa để bác sĩ ký giấy tờ cho em ra rồi phải đi về khách sạn nữa, rồi lấy đồ rồi chết ra mới ra sân bay kịp. Chị nghĩ trong vòng mấy tiếng đồng hồ sao kịp. Cho nên ông này nè, thấy bác sĩ vô ông mừng quá, ông muốn nói bác sĩ mày có thể cho nó về mau không, tại vì mày cho nó chết out từ 10 giờ tới 11 giờ hả gì, tại 12 giờ là tao phải đi rồi, 1 giờ máy bay tao bay rồi. Bác sĩ nói không được, tại vì nó chết em còn vậy, phải chờ cho thêm nửa tiếng hay gì nó coi sức khỏe em sao nó mới cho em về, rồi nó phải thử COVID của em coi có bị không. Cái hồi nó thử COVID của em á thì em không có bị, rồi nó nghĩ sao á, nó cho ông xã em về. Chị cũng lật đật chạy về, chị thấy không, bạn đi cũng lính quýnh rồi bạn về cũng lính quýnh, nhưng mà nói chung á, cuối cùng á, thì cũng kịp giờ. Nó sắp làm sao á, chị nghĩ coi, tự nhiên hôm qua em bị, hôm nay em nằm bệnh viện, cho nên sáng nay em về kịp. Ví dụ mà hôm qua em không bị, hôm nay mới là ngày bị là em dính ở bển rồi, chỉ nhích có 1 ngày thôi, làm như nó sắp sẵn. Chị thấy không, hôm qua em bị, em nằm bệnh viện đêm đó nhờ vô nước biển, nhờ thử máu, nhờ cho thuốc uống, nó bỏ thuốc vô nước biển đó chị. Thử vi khuẩn thử này kia, cho nên sáng em tỉnh, chỉ cách có 1 ngày thôi. Chứ tỷ hôm qua em không bị, hôm nay em mới bị, là hôm nay là cái ngày em phải bay máy bay về, sao em về kịp. Nói chung là nếu mà ngồi mà suy nghĩ kỹ, khiến em nó sắp sẵn. Chị thấy nó sắp sẵn chính xác luôn. Hồi đi máy bay cũng vậy, trục chặt cái nó cũng sắp sẵn. Nếu mà ông xã em ổng không đổi lời chuyến thứ nhất á thì đi chuyến thứ hai là coi như quỷ là quỷ luôn, tại ngày có 2 chuyến à. Dạ, ổng đổi chuyến thứ nhất, cho nên chuyến thứ hai còn dư bị mắc chiếc máy bay thứ nhất, còn được chiếc máy bay thứ hai để đi. Mà cũng đi lính quýnh rồi, tự nhiên còn có 15 phút bấm đại bấm tầm bậy. Nói chung ổng nói ông bấm tầm bậy chứ giờ đâu biết, quýnh quá rồi lỡ mắc thì mắc, nhưng mà cũng bấm tầm bậy vô, bấm lại dính chạy.
Tới hồi bạn về chị thấy nó sắp không, cũng còn dư, có đâu có thời gian nhiêu đâu, tự nhiên bác sĩ cũng cho về đúng cái lúc đó, chị thấy không? Nó trùng mà nó khớp, thiệt là khớp luôn. Nếu mà ngồi mà suy nghĩ kỹ á, cái tự nhiên em nói đúng là nó cũng có cái gì làm như nó sắp sẵn. Wow, chuyến đi cũng đã đầy cam go ha. Cam go, tại vì ông nói tại vì nếu mà không cam go sao mà, tại mình ở nước ngoài mình đâu biết tiếng đâu chị. Đúng rồi. Em bởi vậy nhiều khi em suy nghĩ nước ngoài không biết tiếng thực kiểu là nguy hiểm quá luôn. Vậy trúng thực một cái không nguy hiểm mà em trúng tới 2 loại lần chị. Đúng rồi, đi trúng virus, trúng nhầm virus chứ không phải trúng thực. Phải trúng thực còn đỡ sợ. Không chị, trúng một cái virus mà trúng một cái trúng thực nữa, 2 cái đi chung em mới bị nặng. Mà chị thấy không, người ta chỉ bị một cái trúng thực có thể chết luôn, em bị tới 2 cái, vừa trúng thực mà vừa bị con vi trùng của con thú nữa. Cho nên em nặng dễ sợ, em tưởng em chết, thật sự là em nói em chết rồi. Em không có về đi được. Bởi vì ông nhắn cho chị cái tin đó, chị đọc cái tin đó chị nói wow, ông nói là cái chuyến đi này là điếu là cận kề với cái chết luôn á. Cận kề với cái chết, ông nói là thập tử nhất sinh luôn. Dạ, tại vì ổng ngồi mà ổng nói trời ơi, ổng nói chị nghe ổng kể mới ấy, tại vì tới đó em bất tỉnh thì em không biết cái gì xung quanh, ổng là cái người mà tỉnh á, ổng thấy cái cảnh xung quanh. Còn em chỉ tỉnh dậy rồi ổng nói rồi em nghe em kể lời chị thôi, còn ổng là cái người mới thấy đó. Nhưng ổng kêu chị hỏi Điếu để Điếu kể. Tại vì ổng viết ở trong đó chị đó, ông nói là chị hỏi Điếu đi, Điếu sẽ kể lại câu chuyện cho chị nghe. Nhưng mà ổng nói là cái chuyến đi này là cái chuyến đi mà kêu bằng khủng khiếp nhất trong đời của ổng. Nhưng mà cũng là sau cái chuyến đi này rồi thì là ổng thấy cái cuộc sống của ổng với Điếu là nó càng gắn bó nhiều hơn, ổng càng chị, giống như trân trọng nhiều hơn. Em nói với ổng vậy nè chị, em nói với ổng coi như em nợ ổng một cái mạng của chị, không có ổng là chị, mà chị thấy nó cũng hay không chị? Em với ổng đi ăn giống một món đồ chị. Đúng rồi, ăn giống một món đồ. Và tại sao ổng không bị em bị? Mà chị thấy nó cũng hay ở một điểm này nè, nếu mà cho ổng bị đi chị, em sao biết lo chị? Đúng rồi, tiếng Anh tiếng U cái gì cũng tiếng bỡ Anh ngỡ tiếng U không biết luôn à. Rồi đi kêu bác sĩ làm sao, rồi chép vé máy bay sao, đi sao, rồi sao mà sắp xếp. Cùng ăn một dĩa mì nữa, cùng ăn chung một dĩa mì nữa mà cùng bị... ăn một dĩa mì luôn chị. Kinh hồn. Mà tại sao em bị ổng lại không, em bị ổng lại không bị? Nhưng mà con thú là em biết là con thú nó không theo ổng, mà con thú thật sự nó theo em, nó theo em một cách kỳ cục lắm. Con thú vừa đi em nói với ổng liền, em nói ê sao nó kỳ quá ha, ổng nói sao nó kỳ vậy. Là chị nghĩ nếu mà phải em tới đó đi em trả cho nó cái nghiệp không? Thì cái tính là không, vậy chị thấy lạ liền, con thú nó lạ liền, nó dựa vô cái người chị mà nó dựa giống như con nít mà nó dựa vô lòng mẹ vậy đó, mà nó đã đi nữa, nó đi theo nữa. Em bước thử bước, nó bước một bước, em đứng nó đứng, mà em thụt lùi nó thụt lùi. Giờ chị kể cho nghe câu chuyện này của con em gái chị đó, là hồi nó đi Hawaii nó chơi, thì ở ngoài bãi biển Hawaii nó có một cái đàn chim bồ câu, mà trong đó là chim đen không, mà chỉ có một con chim trắng thôi, một con chim bồ câu trắng. Thì nó bay tới những em gái chị đó, nó bay tới rồi nó không chịu rời đi. Em gái chị cứ nựng nịu hoài, tới cái em gái chị nó vô hotel thì cái con bồ câu này nó bay đứng trước cửa hotel. Nhưng mà có một điều lạ là con bồ câu nó không có bay xa được, mà nó không hiểu tại sao khi mà con em chị nó về tới Auckland á, thì con bồ câu trắng trước cửa nhà của nó mà đậu không chịu bay. Nó bắt con bồ câu nó vô, nó mới nuôi trong nhà mà mẹ chị đó. Nó có cái hình để chị gửi cái hình của nó ôm con bồ câu ra cho coi. Đó cũng là một cái điều mà chính là nó cũng không hiểu tại sao nữa. Nếu mà nói là bồ câu mà bay một cái dặm dài như vậy thì là chắc là ta không tin. Nhưng mà là có con chim bồ câu đó là đi theo con nhỏ em chị chơi về tới nhà luôn. Là cái chuyện đó là chuyện trong gia đình chị đó. Em biết là con đăng ký nó làm em chắc chắn 100% luôn. Em cảm nhận được luôn khi mà em nói rồi, nói chứ không ai đó. Nhưng mà chị lúc đó mà em nghĩ nếu mà em mất đi đó, em có giận nó không? Tự nhiên em không giận trời. Tự nhiên bây giờ em vẫn còn thương nó, em không biết giờ nó đang ở đâu. Tại lúc mà chị gặp nó có một cái gì chị tội nghiệp nó lắm kìa. Kỳ lắm. Bây giờ em vẫn nhớ nó luôn á. Em nghĩ là giống như là em với nó có quan hệ gì kiếp trước hay sao đó, em phải qua tới bên đó. Em đâu có nghĩ chuyến đi qua bên nước đó đâu chị.
tự nhiên khiến qua để gặp nó rồi để vậy để bị, rồi giờ em chồng trở lại giống như một lần em qua đó em đâu có đi lỡ lần thứ hai nữa đâu, là em vĩnh viễn với nó là hai người không có thấy nhau nữa đó. Nhưng mà nó giống như tới một cái điểm đó phải trả cho xong. Con lừa nó đi theo điếu cái kiểu như vậy đó, nó một cái gì đó rất là huyền bí, tâm linh huyền bí, mình không có thể mà dùng cái đầu óc khoa học và phán đoán được. Đó thì em nói là em kể cho chị nghe mới đầu thì là em không nghĩ chị mở dân YouTube, em chỉ nói cho chị nghe là giống như em kể cho chị nghe là nó có chút tâm linh ở trong, tại vì em biết chị với em hai người thích nói chuyện về tâm linh, cho nên em kể chị nghe. Mà bây giờ là chị nói là chị muốn bỏ vô YouTube, em nghĩ là qua cái lời nói của em chị sắp xếp lại giống như cái kiểu mà nói về cũng như mình viết cái bài viết đó lên mà cũng như có giúp được cho người ta đó, có ý nghĩa đó. Đó em biết qua chị sẽ làm từ cái em kể nó không có hay, nhưng mà chị ngồi chị nghiệm rồi chị viết ra chị sẽ thành viết rất là hay. Em nghĩ vậy đó. Chị nghĩ cái trung thực nhất á, là chị để cái lời của Điếu nói nguyên thủy, nhưng mà chị chỉ là giống như là xóa bỏ những cái phần mà mình nói mình hơi cà lâm á, thì mình bỏ lại cho nó gọn gàng lại thôi. Nhưng mà cái trung thực nhất để cho cái người mà khán giả họ nghe đó là nghe từ cái lời kể của Điếu. Thành ra cái câu chuyện này, nhưng mà em nói chị nghe cái lời kể của em cũng hay, cái lời kể của chị hay, cái lời kể của Điếu là lời kể trung thực. Cái người mà trong câu chuyện họ kể thì cái sự sôi nổi sống động nó có thật, là chuyện thật của mình kể nó hay hơn là một người khác kể lại. Nhưng mà chị biết em kể chuyện không có hay ngộ gì đó. Hồi nãy là Điếu nói chuyện với chị là Điếu kể một cách tự nhiên, kể mà không phải là mình diễn kịch, kể là cũng không phải là mình muốn kể cho hay, mình kể bằng cái sự thật. Chính đó là cái hay của Điếu đó, đó là cái hay đó. Tại vì khi mà mình kể mà mình còn diễn giải, mình còn ra vẻ là mình đang diễn kịch hay mình đang làm một cái gì đó cho nó hay thì là nó không hay. Còn cái kiểu của Điếu là Điếu kể thật, hai chị em mình nói chuyện với nhau thật, không có qua một cái kịch tính nào hết, thì cái đó là cái người mà khán giả họ ngồi họ nghe họ sẽ thấy được, sẽ cảm nhận được câu chuyện, đó là cái hay. Vậy hả? Bây giờ chị có thời gian không? Em cho ông xã em nói chuyện với em chừng chị 1-2 phút đó, ổng kể chị sẽ thấy rất là hay. Tại vì ổng là người chứng kiến, em nằm em không có chứng kiến. Okay. Hi Eric. Hi Christine. Yeah, so sorry, is it right? Let you talk with me. No, it's okay. It's okay. You know, it's so wonderful, the story is so miracle. So, wow, unbelievable. Yeah, it was pretty amazing when we were going through it, you know, and it was interesting. It was 12 hours of, worrying, but we finally got to the hospital, it was, she was getting taken care of. It was a relief, and just to know it was okay. So the next day we flew out, and we had, I told the doctor, I said, we have to be out about 11 o'clock the next morning. We checked in about 7 o'clock at night or 8 o'clock at night. And by 8 o'clock the next morning, she was fine. But we had 3 planes to catch that same day. And we had to leave the hospital by 11 a.m. to make our flights, because we had, 4 flights. So the doctor said, yeah, we'll get you out of by 11 o'clock. So we just had enough time to go back to our hotel, take a shower, pack our bags, and then catch our first plane. And by the time we got to Houston, we had some time. We had a layover for a couple hours, and we had lunch, and we had a chance to sit down and talk. We were safe. We were on our way home. She was eating, and everything was fine. And we decided at that time, when we were talking amongst ourselves, and said, it wasn't. Now that she's okay and everything, it wasn't terrible. It made the trip a little bit more exciting. It gave it a little bit more meaning, and the way we came together to make sure she was okay and that we survived. We were overseas, and we're in a foreign country, and she's deadly sick, and here we are. We made it. We were on our way home. We're on our last leg, and we felt kind of like a sense of accomplishment. It didn't ruin the trip at all. Yeah, wow. It made the trip that much more interesting. But I'm not sure if she told you, when we were in Machu Picchu. Now Machu Picchu is 13,000 feet in the air in the middle of nowhere. Wow. And she's sick. It was a 2-hour train ride and a 4-hour car ride just to get back to civilization.
So it couldn't have been. We were the most remote place on the planet you can imagine, and here she is, sick. And as we're driving, and we took the train, and she's getting sicker by the minute. We finally got into the car, and it was a long car ride, and she's getting sicker and sicker by the hour. And I'm just trying to keep her motivated, keep water in her, and keep her spirits up. Till we finally got to Cusco. When we got to Cusco, and the ambulance came to take her to the hospital, it was such a relief. It was amazing. So that was, it was pretty interesting. The whole trip was amazing. Seeing those ancient sites, and there's this, like, the buildings that no one knows who built those buildings. They don't know if they've been there for 2,000 years or 20,000 years. No one knows. Because you can't carbon date stone, you can't carbon date rock, so they have no idea, And the Incas, when they, there's so much to tell you, Christina. It's such a great trip. So what happened? The Incas started their in around 1000 AD. The Incas began building their city in Cusco and those areas. But when the Spanish came in the 15th century, they basically destroyed all of the Inca temples, and they converted the Incas to Catholics. And if they didn't want to be Catholic, they killed them, So they completely devastated the Incas. But what happened, they never found that, and so all the temples that we see today have all been destroyed, and all you see is the ruins. But a place like Machu Picchu wasn't discovered until after 300 years after the Spanish left. So Machu Picchu was discovered in 1830 or something like that. And it was completely intact because, like I said, the Spanish never found Machu Picchu. So when the English explorer arrives there in Machu Picchu and discovers it, he asked the Incas, who built this? And at the time, the Incas told him, and this is what the man who discovered Machu Picchu, and he was an Englishman, he wrote in his journals, he said that when he got there and he asked the Incas who built it, and the Incas said, it was here when we got here, the Machu Picchu. And you can see in the stonework that there's a stonework that is all over the city, all over, and it's perfect. It's just absolutely incredible, something we couldn't replicate today. And then there's this other stonework that the Incas did, which doesn't look anything like the older stonework. And that's why it's so interesting for me, is because it's so ancient, and they don't know who did it, they don't know how old it is, and they don't know, and we can't replicate it today, even with all the technology we have. So anyways. I asked you to talk about how you're feeling. Oh, she wanted to talk about the history. I'm talking about the trip, how I'm feeling. She goes, tell her how I'm feeling. Okay, I wasn't nervous. I was, I knew that I had a job to do. When she was sick and we were in Machu Picchu, we had to catch this train, and that was the first leg of our trip to get home in Machu Picchu. And she was really sick, and I kept on trying to tell her, do we have to catch this train? That's the most important part. Because if we don't catch the train, we never make it back to San Diego. Yes, exactly. So I wasn't scared. I wasn't panicked. I'm not a guy that panics in a situation. I'm just all business. This is what we have to do. We have to get your butt on that train. And we literally carried her down the street, these steep streets, and I finally got her on the train, and that was like a relief. But I knew I had, a car ride and then 4 plane rides to get her back to San Diego, back home. But as soon as we got to Cusco, we finally arrived in Cusco. And so we're driving, and we're 7 hours from the time we left Machu Picchu. We're finally getting in the city of Cusco, and it was rush hour traffic. It was a mob scene. It was traffic, and I'm getting nervous. She's getting sick, and and as we're driving through Cusco, I saw a sign for a hospital. And I said to myself, there's a hospital right there. She is really bad right now. We don't have any more time. We got to get her to a hospital. And I made the decision because I knew that there was a doctor going to be waiting for us at the Cusco hotel when we arrived, because we had called ahead and say, we need a doctor when we get there. And I passed the hospital, and it was a good thing I did,
because that was a hospital for the locals, and it would have been a cluster mess. But the hospital that we went to was a private clinic they have in Cusco just for tourists. And Christine, it was clean and it was beautiful. There was doctors everywhere, and it was the cleanest hospital I've ever seen in my life in the middle of Cusco. Yeah, because it was a private clinic, you know. And again, they cater to tourists. If tourists get sick, that's where they go. They don't go to the hospital that the locals go to. And we almost stopped there because I was kind of like, not panicking, but like, she's really bad. So we finally got to the hotel, and she was, you know, she was having palpitations, and it was really bad. And we found the doctor's there, and he goes, yeah, she's going to the hospital tonight. You guys are going to the hospital right now. We jumped in an ambulance. We get to the hospital, and again, this place was so clean and so immaculate. Oh, it was amazing. And there was 3 nurses and a doctor, and they took care of her. And, you know, we were there for less than an hour, and then she was safe. You know, she had her IV, and she had the doctors, and they took her blood test, and they had a bed there, and they had a bed for her and a bed for me in the same hospital room. It was amazing. The hospital was great. Anyways, but like I said, I didn't panic. I just, you know, knew I had to take care of business, and that's I've always been that way my whole life. Whenever in a situation, you know, so far anyway, that is, you know, a situation like that, you just have to. You can't panic. You can't freak out. You have to just take care of business. So I wasn't worried about it until when she finally got the treatment. Then I can kind of relax. And I don't think it was until we got to that restaurant in Houston when we finally calmed down and she was able to eat, and she was kind of normal. Then we finally, like, it struck me. Stop, you forgot. Let me carry on. You carried the nugget. I don't know. I don't remember. I don't really remember. I just did. We carried her, and I carried the luggage. It was. Vậy em hỏi ổng, em hỏi ổng bây giờ ổng nhớ rồi đó, ổng khiêng hành lý sao, tay hành lý nhiều lắm, rồi giỏ xách đồ của mình. Ổng nói giờ ổng không nhớ luôn vậy. Lúc đó quýnh quá, không biết sao ổng khiêng nổi, ổng làm hết rồi giờ ổng không nhớ. Yeah. Yeah, it was. You know, it was our first time since we were married that we faced any real adversity, you know, real difficulty, you know, and we were over in a foreign country, you know, and you know, we came together and we did what we had to do, and you know, she who was sick, you know, I kept on telling her, you got to be strong, G. You got to get on this train. You got to be strong. Hang in there. We'll get you to a doctor, you know. And she powered through it, and we got her, and we survived. And you know, it was like I said, it was you know, she was a trooper. I mean, she was really in a lot of pain. And we had in Cusco. I'm sorry, we were up there in the mountain, and we were waiting for the train. I went to a local pharmacy. And I saw it was a doctor happened to be at the pharmacy, and I explained to him what was wrong with my wife, and he goes, "Oh, just here, take these pills." So when I got to the hotel room and I gave her the pills, I was pretty confident that, you know, that she was going to get better, because the doctor was there, he gave me the pills, and she treated her for something other than what she had. I'm not sure if she told you, but when they tested her blood at the hospital, they found that she had salmonella poisoning, and she also had an unidentified parasite in her body. So she had 2 different forms of bacteria that were causing her the problem, and that's why she was so sick. But her body was just so drained. She had no fluids in her. She had no electrolytes, and I couldn't give her enough. I mean, I kept on giving her water the whole day during the whole trip, but it wasn't replacing what she needed quick enough. So, anyways, well, like I said, it was our first true test of adversity. You know, how we reacted, but we hung together, and again, like I said, when we were having lunch in Houston on the way home, we agreed it was interesting. You know, it gave the trip so much more meaning. You know, and it was you know, we faced adversity, and we kicked its butt. You know, we made it. We're going to make it home, and we did it. You know, it could have gone a lot worse, I guess. It could have gone hell of a lot worse, but it didn't. And we know it was because we stuck together, and we worked it out, and we figured it out, and we made it home, and now we have a great story to tell. Em đối diện với cái chết em thấy đúng rồi, thật là nó phù du dễ sợ, chỉ một cọng tóc thôi là nó khác rồi. Wow. Vậy rồi mới chết, mém chết bữa đó, qua bữa sau lại trở về nhà.
chứ nếu mà chết bữa đó là đâu có còn xác mang về đây đâu. Thấy không, giống như có cũng như không. Rồi, nhưng mà nếu mà ổng bù lại ổng là người bệnh là Điếu mới là mệt dữ luôn. Là... She say lucky you not the sickness. You sickness how I yeah. For both of you can go back here. Không có hai người. Dạ chị cho nên em nói chị hình như cái gì nó cũng sắp sẵn. Yeah, thank God for that. Yeah. Rồi thôi chị ơi, em gọi chị tối quá để chị làm gì chị làm. Nhưng mà thank you Eric, thank you for sharing about story. Yeah, no, I'm sure. I knew you would appreciate it. That's why Gia was laughing when I was sending you a text earlier today when I said I'm going to tease you about a story. Have to tell you how she faced death. You know, she had a death-defying event, and I knew that would spark your interest. So she was laughing at me for telling you that part, and I knew it would be fun, something you would enjoy. Rồi thôi chị đi. Rồi cho chị ngủ. Rồi, okay, rồi bye Điếu. Bye. Yeah, bye.